Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Viết. Trên tay mình đây là laptop Dell Latitude E7270. Máy này tình trạng là anh em kỹ thuật gửi cho mình và báo là tình trạng bị bốc khói. Giờ mình sẽ tiến hành tháo máy ra kiểm tra và xem mình sửa được hay không nhé các bạn. Ok, bây giờ chúng ta bắt đầu. Let's go, vô. Thời gian bây giờ không còn sớm nha cả nhà. Bây giờ là 12 giờ 52 phút sáng ha. Máy này anh em báo với mình là máy đã tình trạng là cắm nguồn vô đã xì khói rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo máy ra luôn nha, để mình kiểm tra mình không cắm nguồn. Không biết anh em nó có tháo pin ra chưa. Mình sẽ tháo toàn bộ những cái ốc ở mặt dưới của máy ha. Hiện tại bây giờ là cũng 1 giờ sáng rồi cả nhà, nên mình nói nhỏ nhẹ, nếu mà âm thanh nó có nhỏ thì mong cả nhà thông cảm ha. Đúng là anh em kỹ thuật mà, dắt pin đã tháo ra rồi. Giờ mình sẽ tháo pin luôn. Lấy cục pin ra. Mình đã thấy dấu hiệu rồi nhé cả nhà. Đây, dấu nám đây vẫn còn đây, vị trí là bị mặt dưới. Rồi cái mặt trên này, những con tụ này đã cũng bị nám hết rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo men ra luôn nha, mình xem nó bị như cỡ nào lận. Tháo M2 ra. Đây cái bát của bảo vệ của cái dắt cáp màn hình nè, mình tháo ra luôn ha. Chấp nguồn đây mình tháo ra luôn đi. Mấy cái nắp chặn bảo vệ lên, sẵn mình lấy dắt nguồn lên luôn. Cáp màn hình mình tháo ra luôn. Card wifi này mình tháo ốc luôn. Tháo dây anten của card wifi. Dắt lo, dắt bao led, cáp vân tay, cáp phím chuột. Muốn tháo được men thì cái mặt này bắt buộc mình sẽ tháo luôn nha. Ở đây có vị trí có ốc nè, mình tháo luôn. Và mặt sau này cũng có ốc nữa, mình tháo luôn. Và hai bên đây còn ốc luôn, tháo tiếp. Giờ gặp ốc là tháo ha, nhưng mà tháo phải đúng nha cả nhà. Rồi em sẽ lấy cái nắp này lên này, hoàn thành. Em sẽ tháo cái ốc của cái fan nè. Kế tiếp em sẽ tháo toàn bộ những ốc trên men. Men là có đánh dấu cái hình mũi tên nè, em sẽ tháo cái ha. Sau khi em tháo ốc toàn bộ, đây có cái con chuột Bluetooth của anh em nè, mình tháo ra luôn. Đây cái miếng nhôm này em sẽ lấy ra luôn. Sau đó em nhớm nhẹ men lên, xem còn ốc nào không. Đây vẫn còn một con. Rồi lấy men ra. Quá sâu luôn cả nhà ơi, lũng đây cũng sâu luôn rồi. Men bo nè, chạm chập nó nặng không cả nhà. Em dùng tay là em lấy con ga nè, nó mềm xèo hết luôn rồi. Tiến hành em sẽ mở cái miếng keo lên. Miếng này sẽ liền qua đây. Giờ em sẽ tiến hành em cắt ngang đây ha, để cho mình thuận tiện mình dễ làm. Tiến hành em sẽ vệ sinh cái mặt này. Mặt mình vừa vệ sinh xong, men này cũng hơi là có bụi nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh cho sạch sẽ để cho mình sửa chữa cho nó dễ.
Sau khi vệ sinh xong, mình tiến hành mình tháo cái tản nhiệt này ra luôn để mình kiểm tra. Tháo ốc của tản nhiệt luôn. Keo này có thể sử dụng lâu năm, nó khô cả nhà đừng có dở lên liền ha. Cả nhà lắc giùm em, lắc qua lắc lại nè cho nó hở keo ra. Mình hãy lấy cái tản nhiệt lên, nó hở mới lấy ra. Thấy không cả nhà, keo đây mình sử dụng lâu năm nè, nó cứng nè, như vậy nó hít lắm. Nếu cả nhà lấy mà giật lên liền á thì rất là không an toàn cho cái chân mạch của con siêu này, nó dễ làm bị hở chân của siêu này. Em tháo cái gam này ra, bóc cái lớp keo này lên để em kiểm tra cái mặt dưới có vấn đề gì không. Bây giờ em sẽ tiến hành em lấy đồng hồ em đo ha, để em đo nội chở rồi. Em thấy những vị trí nè nó bị nám nè, do đó ảnh hưởng ngay chỗ này qua, nên không biết cái lớp mạch ở đây nó có ảnh hưởng gì không. Giờ em sẽ đo thử. Chạm nè, em sẽ đo những con tụ ngay chỗ này, dấu hiệu chạm, đo các con phét. Phét còn khá ổn. Tiến hành sẽ bóc mấy con tụ này ra ha để em kiểm tra. Sau khi mình đã bóc những tụ ra rồi, giờ mình sẽ tiến hành mình đo lại thử nha. Vẫn còn, còn đo những con tụ này xem nó có ảnh hưởng gì không. Không vấn đề, các tụ không vấn đề. Em coi còn vấn đề ngay chỗ nào nữa. Tiến hành em kiểm tra mặt bên đây ha. Không vấn đề. Đây, vấn đề còn chạm phía trên. Đây con phét này có khả năng là chạm hay gì đây. Nội chở rất là thấp. Vì khu vực này mình nghi là cái con phét này bị lỗi luôn rồi. Giờ xin theo mình sẽ tiến hành mình bóc con phét này ra. Đã bóc được phét ra. Đây là con phét đôi nha cả nhà. Sau khi mình tháo con phét này ra và mình đo kiểm tra thì thấy con phét này nó bình thường, nó không có chạm. Nguyên nhân là do mình cắt cái mạch này nè, mình cắt chưa có sâu tới, chưa hết cái khúc chạm thì mình đã cạo sạch sẽ luôn, đã tách biệt hoàn toàn cái lớp mà mạch chạm ngay chỗ này. Giờ mình sẽ đo lại cho cả nhà xem ha. Chuyển qua thang đo thông mạch, mình đo đây hết ha. Và mình đo lại phía trong nè, hết. Sau đó mình đo lại cuộn dây nè, không còn. Đo là những con tụ mình tháo nè, hoàn toàn tốt, ok nha cả nhà. Giờ mình sẽ tiến hành mình thay lại những con tụ này. Đây là tất cả những con tụ mình đã tháo ra, và đây những con tụ mình chuẩn bị mình để thay thế vào. Giờ mình sẽ tiến hành mình thay thế tụ vào ha. Những con tụ này mình sẽ vứt đi, mình không sử dụng lại.
Những ngân tụ mình đã thay thế xong và hoàn thành ha nha cả nhà. Giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ vệ sinh cái men này cho sạch sẽ những cái mã hàng. Giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào thử nha. Đây, máy dòng 0.34 A. GCU rất là nóng. Đây, mình rút nguồn ra. Và mình chuẩn bị cái đồng hồ. Mình chuyển về thang nguồn. Cấp mát. Cấp nguồn. Mình đo nhanh nha. 13.4V như 13V rưỡi. Rồi đây, 13V rưỡi ok. Nguồn 3V3 có, nguồn 5V có. Nguồn CU 0.99 có. Đây là nguồn VCC. Đây, nguồn von 1 có. Nguồn gam von 2 có. Ok, vậy mình hoạt động cả nhà ơi. Vậy bây giờ em sẽ tiến hành em vệ sinh cái keo tản nhiệt này. Sẽ dán lại cái miếng keo cách điện ha. Keo để bảo vệ. Bên tản nhiệt em cũng vệ sinh luôn nha. Vệ sinh cho sạch sẽ. Em cho keo tản nhiệt vào. Gắn lại cái tản nhiệt. Ưu tiên gắn cái dắt quạt vào trước nè. Rồi, để đúng vị trí. Vặn ốc lại. Vặn gá trước cho cố định cái vị trí của cái tản nhiệt. Sau đó mình sẽ siết luôn. Sau khi mình siết cứng, mình sẽ gắn gam vào thử xem có thay đổi gì không. Cấp nguồn. Máy ăn dòng 0.35 31. Ok, có tín hiệu reset cả nhà ơi. Thế là men đã hoạt động. Giờ em sẽ dùng bàn phím USB của mình. Em cấp cái USB vào ha. Cắm bàn phím vào. Đây, đèn lum lóc sáng tắt. Ok, máy hoạt động nha cả nhà. Chạy rồi, mừng quá. Vị trí cái điểm này bị để bảo vệ thì em sẽ đổ keo vào nha cả nhà. Để bảo vệ cái mạch, tiến hành em đổ keo vào ha. Em sẽ dùng cái đèn để em gọi cho nó mau khô keo. Kiểm tra keo rồi đã cứng chưa? Keo đã cứng rồi cả nhà ơi. Giờ em sẽ gắn lại hoàn chỉnh ha. Dán lại những cái miếng keo bảo vệ này. Này, ngay chỗ này. Em sẽ lấy cái cụm máy lên. Qua chỗ này sẽ tiến hành em cạo sơ. Không biết có ảnh hưởng bàn phím gì không. Bây giờ mình sẽ gắn vào mà mình mới biết được. Để bảo vệ ngay vị trí này, em dùng miếng keo em ván lại nha. Dán lại chỗ này cho nó an toàn. Em sẽ cho men bo vào đúng vị trí. Ưu tiên các cổng bên đây vào trước. Dắt cáp em sẽ lấy lên. Cáp loa, cáp vân tay, cáp chuột. Để đúng vị trí coi có vấn đề gì không. Không có, bắt đầu em sẽ vặn ốc lại ha.
Miếng nhôm này mình cũng gắn lại luôn. Vị trí ốc trên men có bao nhiêu thì mình gắn lại bấy nhiêu. Mình sẽ gắn lại cái dắt nguồn cho vào đúng vị trí nè, gắn lại cái nắp chặn bảo vệ nè. Tiếp đến mình sẽ gắn lại cái giác cáp màn hình. Hồi hộp và chờ đợi nha cả nhà. Và con số may mắn là con số mấy? Chờ đợi kết quả hơi lâu thế. Cho mình con số đi nào. Ok, con số ta may mắn là con số 34. Ta ăn dòng tới 34 là nó lên hình nha cả nhà. Đây hiện tại là do cái máy này pin CMOS là nó không lưu thời gian nên nó báo nè, tắt thai nè. Rồi bây giờ mình sẽ tắt nguồn đi, mình mở nguồn lại. Ok, good nha cả nhà. Giờ mình sẽ rút nguồn ra. Giờ mình sẽ gắp máy lại hoàn chỉnh thôi. Mình gắn cái nắp này lại vào đúng vị trí. Sau đó mình sẽ vặn ốc này lại. Hai con ốc bên đây luôn. Còn nhớ vặn ốc hai con ốc phía sau nha cả nhà. Đây, sẽ gắn lại cái dắt này nãy mình có gỡ ra. Dắt cái miếng chặn bảo vệ các màn hình nè, mình sẽ gắn lại. Đây là con ốc cực ngắn luôn, là để vặn ngay chỗ này nè, nó khác biệt hoàn toàn ha. Đây mình sẽ cái dây cáp anten wifi. Hai dây này là dây hai dây hiện tại là không có sử dụng, mình sẽ gắn lại đây. Đây đáng lẽ có cái miếng keo nè nhưng hiện tại không có. Đây, đường cáp anten wifi như thế nào thì mình gắn lại như thế đó. Đây, mình sẽ gắn cái dắt đế cáp anten wifi ha, để đúng vị trí rồi em sẽ ấn xuống. Tương tự bên đây cũng vậy luôn, để đúng vị trí mình sẽ ấn xuống, quăng ốc để cho cái card wifi mình luôn. Kiểm tra cơ bản còn sai sót gì không, không thì mình sẽ gắn cáp nữa ha. Này, cáp dắt lo nè, cáp báo đèn led nè, cáp vân tay cảm ứng nè, cáp phím chuột nè. Phá ngàm lại xong. Cáp 2 cây gam gắn lại, gắn gam vào. Đây cái M2 gắn vào. Sau đó là vặn ốc lại. Đây là cục pin.
để pin vào đúng vị trí. Sẽ vặn hai con ốc lại. Đó, mình sẽ gắn cái jack pin vào. Vị trí chỗ này có một con ốc. Ốc anh em gắn tùm lum hết. Sẽ lấy con ốc của cái quạt nè, sẽ gắn qua. Sẽ lấy con ốc nhỏ ở đây. Ốc này dành gắn cho bàn phím nè, mà sao gắn ngay đây không biết nữa. Rồi cái USB con chuột của anh em gắn lại cho anh em luôn. Mình sẽ dán bút danh của mình lên nha cả nhà. Đánh dấu rồi cái này đã qua tay mình rồi. Ký hiệu bút danh đó. Kế tiếp là còn gắn cái mặt D vào. Quặn ốc lại. Sau đó là mở máy và test máy thôi. Chắc hết pin rồi. Vệ sinh. Hiện tại là báo sai thời gian và RAM ha. Giờ mình sẽ nhấn F1 cho chạy luôn. Thời gian có gì mình vào Windows mình kết nối Wi-Fi thì tự động là cái thời gian nó cập nhật lại theo đúng cái thời gian hiện tại của mình. Máy đang chạy nha anh em. Đây logo thương hiệu của anh em. Máy đã vào Windows tốt nha các bạn. Vậy mình đã sửa thành công cái laptop Dell Latitude E7270 này. Tình trạng là bị men và mình đã khắc phục và máy đã hoạt động bình thường. Thì các bạn xem kênh của mình thấy có ích thì các bạn nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.